Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta tiếp tục series các món nấu với món bánh canh giò heo nha các bạn. Còn gì bằng khi tự tay mình làm đãi cả gia đình nồi bánh canh nóng hổi, thơm ngon, nước lèo trong với vị thơm ngọt đậm đà, đầy đủ hương vị. Thịt giò heo được bóc kỹ, mềm nhưng chắc, giữ được độ ngọt tự nhiên. Bánh canh vị thanh nhẹ, ăn trong ngày nắng cũng ngon, ngày mưa húp nước lèo nóng hổi lại càng hấp dẫn. Nấu rất dễ, sau khi xem xong bảo đảm ai cũng làm được. Nào chúng ta cùng bắt đầu ngay nha. Mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu để tiện chuẩn bị trước khi thực hiện. Đầu tiên mình sơ chế phần giò heo nha các bạn. Các bạn mua nguyên chân giò hoặc bắp đùi trên cũng được, tùy thích hết các bạn. Mình lóc phần thịt ra để bó giò nè. Các bạn dùng mũi dao bén lóc từ trên xuống dưới, đi sát phần xương, lóc khéo không cho đứt da nha các bạn. Hoặc nếu không thích bó giò, các bạn có thể chặt khoanh ra hàm cũng được ha. Tuy nhiên bó giò thì hàm thịt sẽ săn chắc và giữ được chất ngọt tốt hơn đó các bạn. Khi trang trí lên tô bánh canh nhìn cũng hấp dẫn hơn nữa. Phần xương này thì mình sử dụng hầm để lấy nước ngọt ha. Phần chân dưới thì mình chặt khoanh ra như thế này nè. Các bạn có thể nhờ người bán làm giúp cho đỡ cực nha. Muốn cho thịt đậm đà, sau khi lóc xương ra xong, mình ướp vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm và 1/3 muỗng cà phê tiêu, 2/3 muỗng cà phê đường, xoa đều bên trong. Sau đó gói gọn lại cho phần thịt vào trong nè, phần da heo bao bên ngoài. Tiếp theo chúng ta dùng dây chuối hoặc dây cô tông chuyên dụng để cột nha. Các bạn quấn và cột chặt nó lại. Mình sử dụng thêm thịt vai này, mình cũng ướp rồi cuộn lại giống như cột bắp giò luôn nha. Các bạn có thể dùng thịt đùi hoặc thịt ba rọi cũng được ha. Tiếp theo mình sẽ trụng phần thịt này nha. Cho nước sôi vào nồi, cho vào 1 muỗng canh muối. Cho xương và thịt vào mình trụng trong 3 phút. Xong rồi mình vớt ra và mình đem đi rửa lại một lần nữa cho sạch ha. Mình sơ chế kỹ thì khi nấu nước lèo mới trong nha các bạn. Bây giờ mình tiến hành hầm xương nha. Cho nước nóng vào nồi, mình cho 4 lít nha các bạn. Cho xương vào. Tiếp theo mình cho thịt vào luộc chung luôn nè. Cho vào 1 muỗng canh muối và 20g đường phèn. Khi nước sôi các bạn nhớ hớt bọt nha. Ở 15 phút đầu tiên này thì bọt thường có rất nhiều. Các bạn chịu khó canh chừng và hớt bọt để nước lèo được trong nha. Tiếp theo thì mình bào vỏ củ cải trắng, cắt khúc, rồi chẻ to như vậy. Để chút nữa mình cho vào hầm chung cho ngọt nước ha. Mình cho khô mực vào lò vi sóng quay 40 giây cho khô mực thơm là được nha. Tiêu sọ thì mình cũng cho vào chảo, rang sơ cho thơm. Rồi cho ra lưới lọc. Tôm khô mình rửa sạch và rang lên cho thơm hết các bạn. Khi rang tôm sẽ thơm hơn rất là nhiều. Gốc ngò này các bạn đừng có bỏ nha. Thêm 2 củ hành tím mình chẻ đôi ra. Củ hành tím mình cho vào luôn. Cho vào đây khoảng 4-5 cái gốc ngò như thế này. Nếu không có cũng được, không sao. Sau khi hầm được 20 phút thì mình cho khô mực và tôm khô. Lưới lọc hương liệu
củ cải trắng vào hầm chung luôn. Và mình sẽ tiếp tục hầm ở đây. Giảm lửa nhỏ vừa cho nước sôi riu riu. Các bạn nhớ hớt bọt nếu có, để nước lèo mình được trong. Trong khi chờ đợi thì mình sẽ xắt hành lá. Mình cắt khúc phần gốc hành, còn phần lá thì mình xắt nhỏ ra. Ngò rí mình cũng xắt nhỏ luôn để mình làm rau nêm ha. Cắt chanh ra từng miếng nhỏ như vậy. Ớt thì mình cắt xéo ha các bạn. Hành tím này thì mình bào mỏng rồi phi vàng nó lên. Bào đều như thế này nè các bạn. Mình cắt nấm ra luôn nè. Nấm lớn thì mình chẻ làm tư. Để nguyên vài cái nấm cứa chữ thập để mình trang trí cho đẹp mắt ha. Các bạn dùng nấm rơm, nấm đông cô tươi tùy thích nha. Nồi nước lèo đã nấu được 1 giờ 30 phút rồi đó. Khoanh giò đã mềm, mình tạm vớt ra. Lưới lọc nè, củ cải, tôm khô nó ra chất ngọt rồi, mình vớt ra luôn. Còn lại phần thịt và giò bó này thì mình hầm thêm khoảng 15 phút nữa cho thịt đủ mềm nha các bạn. Tiếp theo mình luộc bánh canh nha. Bạn nào sử dụng bánh canh đông đá thì mình nên lấy ra trước 1 tiếng. Khi nước đã sôi thì chúng ta cho vào 1 muỗng canh dầu. Bây giờ cho bánh canh vào trụng trong 1 phút rồi mình tắt bếp và mình để trong nước nóng khoảng 1 phút nữa nha. Xong rồi mình vớt bánh canh ra và cho ngay vào thau nước lạnh. Đổ ra rổ cho ráo nước ha. Bây giờ mình xào sơ nấm cho bán đi mùi hăng nè. Cho 1 muỗng canh dầu vào chảo và cho một ít hành tím băm, phi lên cho thơm. Cho nấm vào xào lên. Cho thêm 1 muỗng canh nước, xào lên cho gia vị tan. Nêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm, một chút tiêu. Trộn đều rồi mình tắt bếp. Xào sơ là được nha các bạn. Thịt mềm rồi, mình vớt ra cho ngay vào thau nước lạnh để thịt không bị đen. Và nồi nước lèo này thì mình thêm vào 1 lít nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi nấu. Cho nấm đã xào vào luôn. Bây giờ chúng ta nêm nếm nước lèo nha các bạn. Với lượng là 4 lít nước lèo mình sẽ nêm vào đây nửa muỗng canh muối, 2 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh đường, nửa muỗng canh bột ngọt để điều vị, 1 muỗng canh nước mắm. Trộn lại cho gia vị tan và mình thử lại. Mình thấy vừa rồi đó các bạn. Lúc này các bạn có thể điều chỉnh lại theo khẩu vị gia đình ha. Nhớ lưu ý là độ mặn của tôm khô và khô mực có khác nhau nữa nha. Cho gốc hành lá vào sau cùng và mình tạm tắt bếp. Bây giờ giò bó cũng đã nguội bớt. Mình tháo dây cột ra và xắt ra để trang trí lên tô bánh canh. Xắt dày một chút để ăn cho giòn nha các bạn. Và mình đã hoàn thành xong món bánh canh giò heo rồi đó các bạn. Mình trang trí ra tô và dùng thôi. Cho sợi bánh canh vào tô. Xếp lên mặt khoanh giò heo. Và vài miếng thịt sắc. Bạn nào ăn huyết heo thì mình cho thêm vào ha. Nêm hành, ngò, ớt.
cho nước lèo đang sôi với vài cái nấm lên mặt tô. Thêm hành phi nữa nha các bạn. Nhìn hấp dẫn chưa nè? Và mình rắc tiêu cho thơm nữa nè. Dọn cùng chén nước mắm trong với vài lát ớt để chấm giò heo nha các bạn. Nặn thêm một chút chanh nữa cho tròn vị nha. Thịt giò được ướp và bó lại nên khi ăn vào có độ ngọt đậm đà, mềm giòn rất là ngon. Khoanh giò không quá mềm, quá béo và có độ giòn từ gân heo nữa, rất là hấp dẫn. Khi ăn chấm thêm chút nước mắm mặn cho thêm đậm đà hen các bạn. Nước lèo trong có vị thơm ngọt đậm đà. Ăn cùng sợi bánh canh mềm, dai, tất cả cùng hòa quyện nên tô bánh canh giò heo ngon đặc biệt luôn các bạn. Chúc các bạn nấu bánh canh thật ngon cho gia đình và bạn bè vào dịp cuối tuần này nha. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm đăng ký để xem những video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để tham khảo dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.